đây tôi xin giới thiệu đến các bạn dòng máy khoan bê tông sử dụng pin 3 chức năng của Makita, hàng chính hãng các bạn nhé. Thì model của máy là DHR263RM2. Máy này được trang bị một sạc nhanh 18V và hai pin 18V 4.0 ampere pin, sử dụng pin Li-ion các bạn nhé. Đây các bạn có thể nhìn sơ qua cái thiết kế của máy, rất là gọn gàng và chắc chắn. Máy này nó khả năng khoan bê tông tối đa của nó là 26 mm các bạn nhé. Còn khoan thép là 13 ly và khoan gỗ là tối đa là 32 ly. Trọng lượng của máy khi có pin nó nặng khoảng là 4.1 kg. Máy được hãng trang bị một cái thùng nhựa rất là lớn các bạn nhé. Thùng nhựa rất là lớn, rất là chắc chắn. Và phía kèm theo máy là phí bảo hành chính hãng. Hãng cũng có trang bị cho chúng ta thêm một cái tiếp mở để bôi trơn cái đầu khoan khi chúng ta gắn mũi khoan hoặc mũi đục vào các bạn nhé. Đây các bạn có thể nhìn sơ qua máy. Đấy, 3 chế độ là khoan sắt, khoan bê tông và chế độ chuyên đục. Máy cũng được trang bị là chức năng nhé. Thì khi sử dụng máy này thì chúng ta sẽ cắm một lúc 2 pin lên thân máy luôn các bạn nhé. Cắm một lúc 2 pin. Tổng công suất hoạt động của cái máy này khi mà gắn 2 pin đó là tới 36V các bạn nhé. Rồi tôi xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu các bạn yêu thích kênh của chúng tôi, xin các bạn hãy đăng ký subscribe bên dưới để ủng hộ chúng tôi làm những